bàn mùi tù lên đồ món hút đó ở đây không này rồi đồ ê ra tới đây rồi lên ta làm ra nó đái lên ô sự rồi mấy đấy cha ngồi đấy thôi tên cút bao ấy nó hiện nó ngơ nhỉ chỗ là hôm cái ra hay ốp thấy lắm mọt nước kia nè mọt nước cồn nè ta nằm giang cứ ngục một cái chặt cắm một sẽ tắt á ngủ trên tàu phải lắc lúc bàn spin luôn chuan cái này á đặt đi ai bị đặt đi thế ai đang lấy bút thế ai đó ơi bạn bạn đây đây rồi bạn ồ ốp lại đi mà là hai còn máy đây nè mấy máy đấy ấy tụi mạnh nhóm chơi hai tham phát và lấy luôn đi mà lên lui
nhám trai kia nhám xong nhám không với nhám mấy kế mới chui cái bãi cho Rồi,